VH thì hai cái này phải được cộng để chẩn đoán cái u này. Le pronostic des oligodendrogliomes mutés IDH et un P19Q délété, grade 2, ce sont des tumeurs de croissance lente avec une très longue survie, 11 ans, donc ce sont des tumeurs de relativement bon pronostic. Đối với lại u các hai thì nó phát triển rất là chậm và thời gian sống rất là cao. Cái 11,6 năm cái kia thì 12 năm thì tương lai còn rất là dài. Đó, thế thì và phát triển rất là chậm. Et c'est l'intérêt dans ces tumeurs-là des résections chirurgicales les plus étendues possibles, notamment par chirurgie éveillée. Và thực ra thì cái chỉ định điều trị thì hầu hết là chỉ có ngoại khoa thì cắt rộng rãi thì càng tốt. Très bien. Oligodendrogliome NOS. Un gliome diffusément avec une histologie donc d'oligo et pour lesquels on n'a pas pu faire une étude des mutations IDH ou de la codélétion, grade 2. C'est-à-dire, on voit un oligodendrogliome, on ne peut pas faire une analyse complète moléculaire où elle n'est pas contributive, eh bien, on le classe en NOS. Đó, đây là định nghĩa một cái oligo 2 mà NOS có nghĩa là chúng ta không đạt được cái hai cái kiến thức, hai cái thông tin về IDH và một P19Q và mô y học điển hình và độ 2 thì hầu hết là bây giờ chúng ta đang đạt được cái này, đúng không? Chúng ta không đạt được hai cái kia thì chỉ đạt cái này thôi. Oligodendrogliome anaplasique, toujours muté IDH et codélété un P19Q. Alors qu'est-ce que c'est? C'est une tumeur, c'est un oligodendrogliome avec des signes d'anaplasie, prolifération microvasculaire, activité mitotique élevée, nécrose, etc. C'est une tumeur de grade 3. Cái oligo mà giảm biệt hóa độ 3 thì nó hoàn toàn nó giống với lại cái oligo độ 2 nhưng mà nó có một cái tiêu chí đó là tiêu chí ác tính là tác sinh vi vặt hoặc là hoạt động liên chia sang cao và nó xâm nhập vào các cái dấu hiệu của giảm biệt hóa và nó được xếp vào độ 3. Donc, je reviens là sur le grading, sur l'évaluation du degré de malignité dans les oligodendrogliomes. Donc, on a deux grades, un grade 2 et un grade 3. Dans le grade 2, il y a des atypies nucléaires et de rares mitoses. Donc, je vous ai dit qu'en France, nous, on avait le seuil inférieur à 6 mitoses pour 10 champs en fort grossissement. Voilà. Pour les grades 3, on a des mitoses plus de 6, des mitoses nombreuses plus de 6 pour 10 champs, et ou de la prolifération microvasculaire avec de la nécrose possible. D'accord? Đây là các bảng tiêu chuẩn để phân biệt giữa các 2 và các 3. Người ở Pháp thì dưới 6 nhân chia trên 10 vi trần lớn thì là các 2 với điều kiện là mito, đây là đối mito và không có tăng sinh mạch vi mạch và không hoại tử. Còn nếu như xuất hiện tăng sinh vi mạch và hoại tử thì các bạn. Alors, oligo-anaplasique, âge un peu plus élevé, environ 50 ans. Ce sont des tumeurs assez rares, 0,5%. Et puis ce sont des tumeurs qui sont soit de novo, soit qui apparaissent secondairement la progression d'un grade 2. Chúng ta biết thì cái tuổi trung bình nó khoảng 49 và chỉ chiếm khoảng 0,5% tất cả các cái nguyên phát ở trong cái áo thôi. Tỷ lệ natri 1,2 trên 1 và nó có 2 con đường để dẫn đến cái u này, hoặc là nó phát triển ngay lập tức mới, đó là de novo đến một nhát nó có u các ba luôn, hoặc là nó tiến triển từ các 2 đến các 3, nó chuyển dạng lên từ các 3. Bon, ensuite, la localisation, symptomatologie, c'est la même chose que les grades 2. Alors, sur le plan de l'imagerie, un aspect hétérogène avec nécrose possible et puis typiquement une prise de contraste. Về mặt lâm sàng rồi là vị trí giống hệt như các 2, còn về mặt chẩn đoán hình ảnh nhất thì sẽ có ảnh không đồng nhất
có cả canxi, có cả nam hóa và có hoại tử, đặc biệt là không ngâm thuốc. Thì đấy là cái tính chất tăng sinh mạnh và tăng sinh vi mạch là ngâm thuốc. Voilà un exemple. Donc en T2, une lésion toujours temporale, avec un aspect quand même hétérogène, probablement de la nécrose ici, tumeur assez mal limitée dans ces zones. Ở đây là T2 flare, có cái T2 là nó có dịch, thì đây là rất nhiều dịch phù thì rất rõ ở đây. Et après injection de gadolinium, en T1, on voit une prise de contraste ici, hein, qui est moins dense, moins nette que dans les glioblastomes quand même. Đối với lại T1 có cái thuốc thì thấy là có cái nhân này, con nhân cấm thuốc này, chính là cái ổ này là cái ổ hoạt động, đây là các ba cái ổ này. Đấy là cái vùng sáng này ở giữa ở xung quanh, thì đấy là cái vùng mà đặc và có canxi vi mạch đó. Thì đây là gọi là ngấm thuốc hay là ngấm thuốc. Alors sur un plan microscopique, on a dans ce type anaplasique beaucoup plus souvent du tissu tumoral solide avec des CTI. Alors que dans le grade 2, c'était essentiellement des cellules tumorales infiltrantes, donc une tumeur peu dense. Về mặt vi thể thì chúng ta luôn luôn nhớ rằng là cái loại u này ấy, thì nó có hai thành phần đạm ở trung tâm và thành phần dày dặt lan tỏa xung quanh. Đó, thế thì nó có hai thành phần. L'aspect est plus polymorphe que dans les grades 2. Hein, ce sont des tumeurs de grade plus élevé, donc les cellules sont plus atypiques, il y a plus de types cellulaires, c'est important. Và cái chất nhân bắt đầu nó có xu hướng giảm hóa và đa hình thái rồi đặc biệt mật độ cao nhất thì hiện là cái giảm hóa tính chất tế bào. Alors il persiste des cellules avec un halo clair typique, mais les mini-gémistocytes et les oligobiofibrillaires sont plus nombreux. Và nó vẫn giữ tính chất của tế bào oligocyte là đôi khi nó có khoảng sáng, nó vẫn giữ được cái hình ảnh đó, và đặc biệt nó xuất hiện nhiều hơn cái số típ là mini nhỏ, cái phòng bào nhỏ hoặc là cái dạng mà giống như sao bào sợi đó, thì nó có hình ảnh người ta hay xuất hiện cái số típ đó. Donc voilà un aspect d'un oligodendrogliome anaplasique avec des cellules claires, ici très très nombreuses, une prolifération vasculaire importante. On voit ces cellules claires là. Đây là hình ảnh rất điển hình là tế bào giống với tế bào oligo. Đó, tế bào của oligo mang chất là có khoảng sáng. Và cái thứ hai là có hình ảnh tác sinh vi mạch, chứng tỏ là độ 3. Đây là cái hình ảnh rất điển hình. Des cellules mini-gémistocytiques, des zones quasiment exclusivement formées de cellules mini-gémistocytiques, on les voit, ces noyaux excentrés. Đây là cái hình ảnh sao bào phòng nhỏ đây. Đây là chính là oligocyte, nhưng mà cái tiếp này thì có nhận nhân rất điển hình là vào tương phát với áo của sao bào phòng và nhân của oligo và cái chân nhỏ. Alors, sur un plan microscopique, on voit apparaître une néovascularisation qui est de deux types, hein, avec des vaisseaux ramifiés et puis avec de la prolifération microvasculaire. On la voit ici, cette prolifération microvasculaire, et ces cellules avec un halo clair. Cái hình ảnh tăng động mạch của cái u đối với lại u thần kinh đệ kinh nhánh nó có hai hình thái. Thứ nhất là tăng tạo mạch gọi là chia nhánh, gọi là Gamma-Tia. Cái tăng tạo mạch đó thì đôi khi nó không có tăng sinh nội mạch, thì nếu tập cái tăng Gamma-Tia không thì không quyết định. Nhưng mà nó còn có cả tăng sinh vi mạch, có nghĩa là tăng sinh tế bào nội mô của nó, thì đấy là cái dấu hiệu quyết định ở cái chuyện đấy. Còn thì nếu như chỉ có đơn thuần là cái Gamma-Tia thì đôi khi nó vẫn gặp ở độ 2. Voilà cette vascularisation très particulière dans les oligodendrogliomes. Vous voyez des vaisseaux hyperplasiques, hein, on voit qu'il y a une néogénèse vasculaire, et ils sont ramifiés comme ça, et avec des cellules pratiquement ici de type gliofibrillaire ou mini-gémistome. Đây là cái hình ảnh rất là hay của cái tế bào thì có mito rồi có cái chia rồi, nhưng đặc biệt là cái mạch máu ấy, thì nó có cả hình thái là tăng tạo mạch các chi nhánh và hai là tăng cái nội mô, nó rất là đẹp. Đó, dọc các nội mô nó có tăng cái nội mô, thì đây là rất là điển hình.
Vâng ạ. Tăng cả hai trong một đấy, rất là đẹp. Voilà encore un aspect de cette vascularisation très particulière. Hein, on dit comme un grillage pour garder les poules dans les poulaillers. Hein, grillage et puis des cellules un peu éosinophiles ici. Hein, c'est un oligodendrogliose. De quoi? Que? Oui, un grillage. Un grillage, une grille.